Xin chào mọi người, tôi là Đỗ Việt Linh hay còn gọi là Leo Đỗ. Tôi là giám đốc công ty TwoClick Solutions, là một công ty chuyên về các giải pháp phần mềm và là đồng sáng lập của công ty VinAsia, một công ty chuyên về tuyển dụng nhân sự chuyên sâu. Tôi có hơn 9 năm kinh nghiệm tư vấn cũng như là vận hành các công ty đến từ ngoài nước, đặc biệt là khối châu Âu, để giúp họ đặt nền móng và phát triển hoạt động kinh doanh tại Việt Nam một cách trơn tru. Trong các hoạt động quản lý, tôi luôn xem con người hay nhân sự là nhân tố quan trọng bậc nhất trong chuỗi tạo sinh giá trị của một tổ chức. Và cung cấp môi trường cũng như là phát triển tiềm năng của con người luôn là chìa khóa dẫn đến thành công của một doanh nghiệp. Trong buổi ngày hôm nay thì chúng ta sẽ thảo luận về đề tài Digital Culture và tại sao công nghệ chỉ là một hệ quả mà thôi. Chúng ta sẽ đi ngang qua 4 phần chính. 1. Định nghĩa về văn hóa và chuyển đổi số. 2. Các thành phần của văn hóa. 3. Xây dựng và hiện thực văn hóa. 4. Phần cuối cùng, chúng ta sẽ đi xem xét lại ví dụ của chính công ty TwoClick Solutions. Văn hóa hỗ trợ chuyển đổi số đã được xây dựng tại đây ra sao, có những lưu ý gì? Nói về chuyển đổi số, chúng ta có thể hiểu Digital Transformation như là cái việc sử dụng một hay nhiều dạng công nghệ bất kỳ mà giúp cho chúng ta cải thiện hoạt động kinh doanh, cho phép chúng ta trở nên năng suất và hiệu quả hơn. Chuyển đổi số được thúc đẩy chủ yếu bởi nhu cầu kinh doanh. Chuyển đổi số cũng yêu cầu sự thay đổi ở mức tổ chức, bao gồm cả con người và các yếu tố có liên quan đến con người, như là văn hóa chẳng hạn. Như vậy, khi chúng ta nói về chuyển đổi số, tức Digital Transformation, thì chúng ta đang đề cập đến phần Transformation, tức là phần chuyển đổi, nhiều hơn phần số hay thường được hiểu là công nghệ. Thậm chí chúng ta có thể phát biểu chuyển đổi số Digital Transformation là chuyển đổi kinh doanh Business Transformation. Nếu chúng ta xem chuyển đổi số như là một chiếc xe hơi thì tầm nhìn về nó như là chiếc vô lăng giúp định hướng toàn bộ quá trình chuyển đổi. Các bộ phận cấu thành khác của chiếc ô tô như là bánh răng, bánh xe, gạt mưa v.v. thì tương đương với kiến thức, công nghệ, giải pháp, công cụ, các hiểu biết sâu sắc có liên quan đến quá trình chuyển đổi. Và trong đó văn hóa chính là dầu nhất của chiếc xe, giúp cho quá trình chuyển đổi số diễn ra trơn tru hơn. Nếu không có văn hóa phù hợp hoặc văn hóa không hỗ trợ chuyển đổi số thì giống như một chiếc xe có đầy đủ các bộ phận nhưng không thể tiến tới và các khớp nối sẽ bị bào mòn. Vậy thì văn hóa là gì? Theo cái nghiên cứu về văn hóa và sự lãnh đạo tổ chức, văn hóa được định nghĩa là một mẫu cách giả định cơ bản được chia sẻ mà nhóm đã học được khi giải quyết các vấn đề và thích ứng từ bên ngoài và hội nhập từ bên trong. Và nó hoạt động đủ tốt để được coi là hợp lệ và do đó được chỉ dẫn cho các thành viên mới như một cách đứng đắn để nhận biết và suy nghĩ và cảm thấy có liên quan đến những vấn đề đó. Hiểu một cách ngắn gọn, văn hóa như là một thực tế xã hội sống động với những biểu hiện hành vi có thể quan sát được, nơi mọi người trông nom nhau sống, cư xử trong nó và chịu ảnh hưởng từ nó. Có 3 cấp độ của văn hóa. Cấp độ thứ nhất là các tạo tác có thể quan sát được, bao gồm cấu trúc và quy trình của một tổ chức. Chúng có thể nhìn thấy được nhưng lại rất khó để giải mã. Cấp độ thứ hai là các giá trị và niềm tin được tán thành, có thể kể đến như là chiến lược, mục tiêu và các triết lý của tổ chức. Cấp độ thứ ba là các giả định cơ bản. Những điều này thuộc về vô thức, là những suy nghĩ, niềm tin, cảm giác được chia sẻ một cách rộng rãi và được xem là những thứ tồn tại một cách hiển nhiên, luôn sẵn có, không quá đặc biệt nhưng lại không thể thiếu. Trong nghiên cứu của tiến sĩ Alan Gutman, văn hóa được cấu thành chủ yếu bởi 8 yếu tố. 1. Sự giới thiệu, dẫn dắt. 2. Các giá trị và tiêu chuẩn. 3. Các khuôn mẫu, cách thức thuộc về văn hóa. 4. Các câu chuyện được kể. 5. Các nghi thức và các dịp lễ quan trọng. 6. Ngôn ngữ thuộc về tổ chức. 7. Các tượng trưng. Và 8. Các thủ tục và trình tự. Như vậy, sau khi nắm bắt được những nền tảng trên để tiến hành hiện thực văn hóa, đặc biệt là văn hóa hỗ trợ chuyển đổi số, chúng ta cần phải đi qua 2 bước chính. 1. Phân tích, tiến hành thu thập các hiểu biết sâu sắc về tổ chức cũng như là các điều kiện hiện có trong doanh nghiệp. Sau đó, chúng ta tiến hành lên chiến lược, xây dựng các định hướng, phạm vi cần hiện thực hóa văn hóa của tổ chức. Đối với việc phân tích văn hóa, chúng ta cần phân tích những điểm chính sau đây. Tầm nhìn, bao gồm sứ mệnh và tầm nhìn mà doanh nghiệp muốn theo đuổi. Điều này là kim chỉ nam cho biết chiến lược nào là phù hợp hoặc không phù hợp với tổ chức. Các niềm tin, bao gồm niềm tin và các nét đặc trưng của nhà sáng lập hoặc các nhà lãnh đạo có ảnh hưởng đến doanh nghiệp. Con người, những chiến lược về mặt con người ở bên trong tổ chức đang và sẽ được thể hiện như thế nào, doanh nghiệp quy định nhân sự đóng góp trong doanh nghiệp như thế nào trong cái bức tranh toàn cảnh. Các điều kiện hiện tại và có thể đáp ứng được trong tương lai cũng như khả năng duy trì những điều kiện này, bao gồm nguồn vốn, khả năng thích ứng, khả năng phát triển, đặc trưng công việc, môi trường, v.v. Tại bước ra chiến lược, chúng ta cần phải hình thành 1. Các yếu tố, các thành phần tạo nên văn hóa như là trước đó chúng ta đã đề cập. 2. Chúng ta cần tạo ra một cơ chế với các phương thức linh hoạt để nhận về các phản hồi và điều chỉnh trong quá trình thực hiện thực văn hóa. 3. Chúng ta cần đảm bảo tính thống nhất trong toàn bộ hệ thống chiến lược về văn hóa của mình đối với mọi yếu tố mà chúng ta xây dựng. 4.
Cuối cùng, trong chiến lược xây dựng và hình thành văn hóa, chúng ta cần thành lập đội ngũ nhân sự cụ thể để tập trung định hướng, phát triển và gìn giữ văn hóa thông qua các hoạt động khác nhau trong tổ chức. Vừa rồi là các phác họa chung nhất về chuyển đổi số và văn hóa tổ chức. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi vào một ví dụ cụ thể xem xét quá trình mà công ty 2Click Solutions đã hình thành văn hóa hỗ trợ chuyển đổi số như thế nào. Hãy nói sơ về tính chất của 2Click Solutions. Chúng tôi là một đơn vị chuyên cung cấp các giải pháp phần mềm được đặt làm dựa trên nhu cầu riêng biệt của khách hàng và phục vụ một mục tiêu cụ thể. Và những ngày đầu vận hành tại Việt Nam, chúng tôi thường nhận được những đơn đặt hàng về những cái giải pháp tùy biến công nghệ phục vụ cho quá trình chuyển đổi số. Do đó, chúng tôi bắt đầu bắt tay vào xây dựng một văn hóa làm nền tảng cho công ty văn hóa Innovation Hub. Nền văn hóa này đã giúp chúng tôi hoàn thành nhiều dự án thuộc về đổi mới sáng tạo cho các khách hàng thân thiết của chúng tôi trong quá trình chuyển đổi số của họ. Và nó thậm chí cũng góp phần giúp doanh nghiệp của chúng tôi vượt qua khủng hoảng Covid với số lượng nhân sự bị giảm do tác động Covid bằng không. Các kết quả phân tích về văn hóa của chúng tôi bao gồm tầm nhìn và sứ mệnh. Chúng tôi muốn xây dựng một công ty giải pháp với thế mạnh là công nghệ. Chúng tôi mong muốn xây dựng một hệ sinh thái gồm các đối tác trong nhiều lĩnh vực khác nhau nhằm cùng nhau xây dựng những giải pháp đổi mới sáng tạo vẹn toàn cho những nhu cầu tùy biến cụ thể của khách hàng. Niềm tin. Những nhà sáng lập và các nhà lãnh đạo có ảnh hưởng trong tổ chức của chúng tôi tin vào sức mạnh tri thức của nguồn nhân lực, lấy đó làm tài sản có giá trị nhất của công ty. Về con người, chúng tôi tin vào tiềm năng con người tại thị trường Việt Nam. Và chúng tôi nhận thấy các niềm tin cũng như là tính chất công việc của mình, chúng tôi thường xuyên thu hút những con người trẻ tuổi, những con người năng động và đam mê tìm kiếm các giải pháp có tính sáng tạo, giàu thử thách. Và về các điều kiện thì chúng tôi nhận ra thế mạnh của mình là hệ sinh thái đối tác có sẵn tại châu Âu. Tính chất doanh nghiệp thì thu hút các nguồn nhân lực tài năng trẻ. Tuy nhiên, tại thời điểm thành lập công ty, chúng tôi còn khá mới mẻ và bỡ ngỡ với thị trường Việt Nam, đặc biệt là sự khác biệt về văn hóa giữa các nhà sáng lập người châu Âu và nguồn nhân lực tại Việt Nam. Từ các kết quả phân tích trên thì chúng tôi quyết định xây dựng một nền văn hóa, trong đó chúng tôi trao quyền vận hành tổ chức tại Việt Nam vào tay các nhà quản lý người Việt. Và chúng tôi trao quyền ra quyết định một cách độc lập vào các lập trình viên cho các dự án. Hướng tiếp cận của chúng tôi là liên tục học hỏi và cải tiến. Sự trải nghiệm và liên tục học hỏi được chúng tôi khuyến khích rất là mạnh mẽ trong tổ chức. Chúng tôi đã xây dựng nên những thành phần của văn hóa bao gồm giá trị cốt lõi được phát biểu là những giá trị thiên về sự tự chủ, chất lượng, tinh thần học hỏi và sự khao khát tạo sinh giá trị thông qua đổi mới sáng tạo. Các câu chuyện được kể trong tổ chức bao gồm những hình mẫu của những tài năng trong công ty đại diện cho những giá trị mà công ty theo đuổi. Những hoạt động nghi lễ của chúng tôi bao gồm các hoạt động về chia sẻ tri thức, knowledge change, chia sẻ hiểu biết về các dự án lẫn nhau, coffee talk, các cuộc họp chia sẻ thông tin trong công ty với các đại diện đến từ các dự án, committee, các cuộc họp tự phản ánh sau mỗi cột mốc của dự án hoặc công ty, retrospective, vân vân. Chúng tôi xây dựng những khuôn mẫu tôn vinh sự trao quyền, ví dụ như là thay vì áp đặt những sự phát triển nghề nghiệp dưới góc nhìn của công ty, chúng tôi xây dựng một tấm bản đồ nghề nghiệp. Trong đó chứa những giá trị mà chúng tôi mong muốn và những người nhân viên sẽ tự định hướng con đường nghề nghiệp của họ dựa theo tấm bản đồ ấy. Những thủ tục và trình tự của chúng tôi thì tôn vinh cái tinh thần tự chủ và tính trưởng thành, bao gồm xin nghỉ phép tự động, yêu cầu làm việc tại nhà không cần xét duyệt, luôn đảm bảo có đàm phán với đồng nghiệp để tìm được giải pháp cùng thắng. Và đương nhiên chúng tôi có rất nhiều những ngôn ngữ riêng biệt thuộc về tổ chức như là KE, Knowledge Change, ES, Engineer Standard, MR, Meeting Request, vân vân. Chúng tôi xây dựng một hệ thống portal của công ty luôn trong tình trạng có thể ghi nhận được phản hồi để chúng tôi có thể nhanh chóng điều chỉnh. Chúng tôi xây dựng một team với tên gọi là Operation Team với cái chức năng định hình và gìn giữ văn hóa, trao trả môi trường và trải nghiệm cho nhân viên trong tổ chức để đạt được hiệu quả cao nhất về văn hóa. Điều cuối cùng, chúng tôi luôn cố gắng nhìn nhận mọi chiến lược thuộc về văn hóa trong một bức tranh toàn cảnh mang tính hệ thống để đảm bảo tính thống nhất của nó. Và câu chuyện về 2Click Solutions trong quá trình xây dựng văn hóa hỗ trợ chuyển đổi số cũng là một kết thúc cho phần trình bày của tôi ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn ban tổ chức Vietnam Web Summit. Cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe. Xin cảm ơn.